Hello, xin chào các bạn. Welcome các bạn đến với KT Food, KT Kitchen. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món bánh tét. Món bánh tét là món truyền thống của dân tộc Việt Nam mình, phải không nào? Đây là một thứ bánh mà không thể thiếu vào những dịp Tết của người Việt mình đó. Và sau đây là những vật nguyên liệu mà mình có thể làm ra một cái món bánh tét thật là ngon luôn. Thì có đậu xanh. Đậu xanh mình mua hiệu này, mình mua hiệu nào cũng được mà không có vỏ nha các bạn. Đây, và 2 gói đậu xanh, lá chuối, nếp và thịt thì mình có 2 pound 3 chỉ, còn đây là lá chuối đông lạnh. Ở chỗ mình ở thì mình tìm chắc mùa này lá chuối tươi không có, mà lá chuối đông lạnh thì nó cũng dễ gói hơn đó. Nếu mà bạn nào mà thích cái màu xanh đẹp hơn thì nên có một vài miếng lá chuối tươi thì nó sẽ ra đẹp hơn. Còn lá chuối mà đông lạnh thì cái màu nó không có đẹp bằng ha. Và đây là cuồng chỉ mà mình dùng để mình quấn cái lá chuối ha, bánh tét đó. Và đây là thịt 3 chỉ, trong đây là mình mua là 2 pound, tức là khoảng 1 kg 3 chỉ ha. Mình lấy da ra và mình bỏ, trong đây là có 2 củ hành hương bằm nhuyễn, hay là đầu hành trắng của hành lá mà mình lấy hành trắng á, mình bằm nhuyễn vô đây. Và có 2 muỗng cà phê đường và muối, thì mình sẽ để cái công thức ở trên màn hình nè các bạn. Sau đó các bạn trộn nó lên ha, trộn nó lên cho nó đều, rồi mình bỏ thêm tiêu vào đây, tiêu mình bỏ vào đây cho nó thơm, và mình trộn nó lên cho nó đều. Đó, mua trứng miếng thịt này nó ngon dễ sợ luôn á các bạn. Các bạn mua thịt về nhớ rửa qua nước giấm và rượu và muối nha, mình rửa cho sạch đó để cho mình ăn nó thơm hơn và để lâu hơn nữa. Bạn nào mà thích nếu mà được á, mình bỏ củ hành cái hành lá mà nó có đầu hành trắng á, mình cắt nhuyễn mình bỏ vô đây mình ướp thì nó sẽ thơm lắm. Nhưng mà lạ lắm, mùa này đi chợ là không có hành lá. Thì đây là nếp, ở trong đây có 6.5 pound, tức là 6 pound rưỡi á, là khoảng 3 kg nếp mình bỏ vào đây, và mình bỏ khoảng 1 canh muối mình bỏ vào đây. Mình vo nếp cho nó sạch, mà mẹ mình vo thì công thức này các bạn thấy đôi bàn tay mẹ Hiền không nè. Do rất là kỹ, cho nên là cái bí quyết là khi mà bạn muốn để bánh tét lâu á, bạn vo nếp phải vo kỹ nha, và bạn đổ cái nước ra và bạn cứ vo đi vo lại cho tới khi cái nước nó trong đó. Ít nhất là mình nhớ là ít nhất là khoảng 6 tới 7 lần lận đó, cho nên nước nó mới trong như vậy. Và bạn đổ ngập nước lên. Và đồng thời mình cũng làm đậu xanh, mình cũng làm 2 gói đậu xanh, mình cũng làm giống như vậy ha. Mình bỏ muối vào đây mà mình vo cho nó sạch. Và sau đó thì mình do cho tới nước mà nó trong veo luôn á, là mình có thể đổ nước vào đây mình ngâm cách đêm nha. Đó, sau đó mình để đây mình ngâm qua đêm. Các bạn thấy nước nó trong veo phải không ạ? Thì sáng ra mình ngủ dậy á, mình đổ nước ra và mình để như vậy để cho nó ráo á các bạn, trước khi mình gói. Thì giai đoạn gói, trước khi gói thì mình phải lau cái lá chuối, mình rửa lá chuối nha. Mình rửa lá chuối và mình lau cho thật sạch. Nếu mà bạn nào mà mua lá chuối tươi á, thì nó cứng hơn, cho nên là các bạn phải nhúng qua nước sôi thì cái lá chuối nó mới mềm lại một chút, thì mình gói mới dễ hơn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn vừa nấu Instant Pot mà vừa nấu cái nồi bình thường luôn. Cho nên là các bạn, nếu mà bạn nào mà giỏi đã biết rành về lá chuối thì cách gói rồi á, thì các bạn có thể cho qua khúc này. Nhưng mà mình quay cẩn thận tỉ mỉ hơn để mình dành cho bạn nào mà không có biết gói á, thì mình đo khoảng 3 gang tay như vậy nè, rồi mình tách nó ra. Mình lựa lá nào đẹp đẹp mà bự á để mình gói ở ngoài, còn lá nào mà xấu á thì mình dùng để ở phía trong, rồi mình tách ra như này nha. Đó, mình lau cho thiệt sạch nha các bạn, bởi vì lá chuối đôi lúc mình mua về thì nó có cát ở trong đó, cho nên mình phải rửa sạch và lau khô. Đó, thì ở cái lớp hồi nãy là ở lớp trong, bây giờ là lớp ngoài ha. Xé ngắn hơn 2 gang tay tùy theo cái cỡ nối, thì ví dụ bạn thích làm bự hơn hay ngắn hơn tùy theo bạn nữa nha. Cái công thức này mình làm á, bởi vì mẹ mình không có thích ăn nó ngắn và nhỏ, cho nên là làm cái đòn bánh tét nó hơi to, cái dạng bình thường mà các bạn thấy ở bên Việt Nam á, là cái loại đó đó. Cho nên là nếu mà các bạn thích ăn nhỏ hơn thì mình làm nhỏ hơn. Cho nên mấy cái đòn bánh tét mà ở nhà mình làm á,
thì mình chỉ có thể bỏ vào trong cái nồi Instant Pot á, chỉ có 3 đòn mà thôi. Và những số còn lại á, thì mình nấu cái nồi bình thường. Và mình sẽ bỏ lên cái cân cho các bạn xem mỗi cái đòn bánh tét là nó nặng bao nhiêu và độ dài bao nhiêu và cái độ chiều ngang của nó bao nhiêu để các bạn dễ hình dung lên nữa. Nếu mà các bạn làm nhỏ hơn hay lớn hơn thì các bạn phải điều chỉnh theo cái nhiệt độ của trong cái Instant Pot và cái giảm lại cái thời gian mình nấu nha. Đó, thì mình cứ sắp từng cái sẵn, mình đo như vậy, giống như các bạn nhìn trong video á, mình sắp từng cái, mình làm ra từng cái bánh tét, thì mình không có cần phải là mỗi lần làm lá rồi mình mới bỏ nếp vào, bỏ thịt vào mình cuốn. Mình cứ sắp ra hết, mình đo tất cả những lá chuối mà mình muốn làm á, mình đo hết và mình gấp lại thành một cái bánh tét. Đó, các bạn thấy không? Đó, các bạn bỏ qua một bên rồi mình làm tiếp tục. Và những cái mà bây giờ các bạn nhìn nè, mình sẽ có những cái lá dụng á, mình để cái lá này lại để một lát mình gấp lại cái đầu á, để cho nó đừng có bị tét ra lúc mình nấu á. Bạn nào mà rành về cái này thì thông cảm để cho mình chỉ rõ cho các bạn mà không có rành gói bánh tét á, cho mình chút thời gian để mình hướng dẫn nó cụ thể hơn. Làm bánh tét này thì cũng hơn 1-2 tiếng đó các bạn, nhưng mà mình cố gắng mình thu ngắn gọn cái video lại, tại mình sợ các bạn complain nói là mình thâu video dài quá, cho mình ráng ngắn gọn lại, còn có 18 phút thôi, cho nên các bạn nhớ xem kỹ giùm cho mình nha. Đó, những cái lá dụng này thì mình làm đây, mình cắt nhẹ, mình lấy ra. Còn cái lá lớn á, thì mình để dành lại ha, mình để dành để mình là xếp để ở phía ngoài á, cho nó nhìn cho nó đẹp. Nhìn thấy các bạn ở nhà đã có ai làm món dưa món chưa nè? Nếu mà chưa thì nên làm nha, dưa món mình làm cái công thức rất là ngon luôn á. Và đây mỗi đòn sẽ dùng cho cái 3 miếng lá lớn cho thân và 2 miếng lá nhỏ cho đầu. Và trong cái đậu xanh này nè, các bạn bỏ một muỗng cà phê muối trộn đều, lắc lên và mình hấp 15 phút. Mà đậu phải mềm. Mình biết là có bạn sẽ không có hấp, nhưng mà tùy theo bạn nào thích hấp thì cứ hấp ha, còn không thì không sao hết, nó vẫn mềm. Nhưng mà tại vì cái này là công thức gia truyền, mẹ mình thích ăn cái kiểu giống như hồi xưa đó, cho nên là mẹ mình sẽ hấp 15 phút và lấy ra. Rồi bây giờ mình đổ vào trong đây ha. Nếu mà muốn béo thì mình bỏ 3 lon nước cốt dừa, mà trong đây mình chỉ dùng có 2 lon thôi. 2 lon nước cốt dừa và nửa muỗng canh đường và 1 muỗng canh muối. Cái muỗng canh các bạn mình hay dùng đó các bạn, là cái muỗng này nè. Đó, mà mình dùng muối là muối biển nha, sea salt á. Sea salt thì nó bớt mặn, nó không có bị gắt muối, cho nên các bạn nhớ giảm lại. Và các bạn xay nó để cho nó sôi tới khi nó cạn, mà giống như trong hình nè, tức là nó chỉ còn có cái nó ra nước rồi, nó chỉ còn cái độ béo thôi, thì mình mới đổ cái nếp vào mình xào. Lúc này là mình đã tắt lửa rồi nha các bạn. Khi mà mình thắng cái nước cốt dừa, mình chỉ thắng cho nó tới cái lúc mà nó còn nước cốt dừa thôi, không nữa thì nó ra, rồi mình đổ nếp vào, mình tắt lửa, mình đổ nếp vào, mình xào nó lên, mình xóc nó lên. Các bạn mà có thắc mắc gì thì nhớ để comment ở phía dưới, mình sẽ trả lời nhất có thể nha. Nếu mà không hiểu chỗ nào mình nói thì các bạn có thể hỏi mình, đừng có ngại hỏi, bởi vì mình sẽ cố gắng trả lời nhanh nhất có thể cho các bạn nha. Và đây là mình bỏ vô đây, trước hết mình bỏ một chén. Mình bỏ một chén nếp vào đây ha. Mình dàn nó ra. Sau đó mình mới bỏ. Mình dàn cho nó đẹp, nó đều nha. Đó. Đó, và mình dàn nó mỏng mỏng ra nha. Đó. Mẹ mình làm cái này rất là cẩn thận, rất là kỹ luôn các bạn, cho nên là cái bánh tét này các bạn tin không, làm xong rồi bỏ trong đông đá đó. Tại vì làm rất là thích ăn tét lắm, cho nên làm xong rồi còn một ít thì để trong đông đá để dành ăn cả năm luôn. Có khi 6 tháng sau mình lấy ra mình hấp lại ăn vẫn ngon. Và sau đó mình bỏ đậu xanh vào một miếng thịt ba chỉ á các bạn, và mình bỏ chút xíu nếp lên trên thôi, đừng có bỏ nhiều quá. Thì nếu mà bạn nào thích ăn nếp nhiều thì dĩ nhiên bỏ nhiều, nhưng mà cái này là một lát mình sẽ cắt cho các bạn, tại vì một lát nếp nó sẽ nở ra nữa, cho nên cái nhân á
nó sẽ và nếp nó sẽ hài hòa với nhau, nó không có quá nhiều cũng không có quá ít. Đây là cách gói bánh tét truyền thống của mẹ gia đình của mình đây. Mình hy vọng các bạn có thể theo dõi được và là có thể làm cho gia đình và bạn bè cùng ăn, cùng thưởng thức. Và bây giờ các bạn đừng có làm chặt quá, mình là làm vừa đủ thôi ha. Khi mà bạn gói chặt bánh tét quá đó thì nó sẽ bị bung ra, khi mà nó nở ra bung ra. Sau đó mình lọc nó qua bên một bờ hướng vậy nè, và mình cắt cho nó đẹp lại rồi để mình gói lại, mình tém nó lại giống như trong hình nè. Đó, mình tém nó lại. Và sau đó mình cũng bịt cái hai đầu lại đó các bạn, cho với cái lá dụng hồi nãy mình cắt á, và mình cột cái cọng thun lại để cho nó có giữ cái thế lại á. Và sau đó mình lật qua, mình cũng làm giống như vậy, mình cũng tỉa bên đây cho nó gọn, và mình lấy cái chày á để mình đẩy cái nếp xuống cho nó gọn á. Đó, và mình tỉa nó. Thì cái đòn bánh tét này nó tổng cộng là 7 inch chiều dài và chiều ngang là 3 inch. Thì một lát mình sẽ đo cho các bạn xem nha. Mình đo và mình cân luôn cho các bạn thấy. Đó, mình bịt hai bên luôn, các bạn đừng có bỏ qua cái chi tiết này, nó rất là quan trọng nha. Hai bên luôn ha, tức là hai hướng luôn đó. Mình bịt hai cái đầu và hai hướng luôn, là cỡ một gang tay nè. Và cái sợi chỉ này nè, cái cuộn chỉ này ở trong cái màn hình lúc đầu mình có để cho các bạn xem á, thì mình mua ở chợ, các bạn sẽ có hỏi mình mua ở đâu. Thì cái sợi chỉ này mình mua ở trong chợ Đại Hàng. Tất cả mình nghĩ là chợ Đại Hàng nào cũng có bán, các bạn nhìn thì các bạn xem thử nha, bởi vì cái loại này mình thấy xài rất là tốt luôn á. Nó mình mua màu trắng cho nên nó không có ra màu, nhưng mà mình xài thấy rất là tốt. Đó, cái kết cuốn là các bạn nhớ nhìn cho kỹ cái bàn tay á, lúc mình bỏ vô á, mình cuốn như thế nào nhìn cho nó đẹp. Đó. Mình kéo nó lên từ trong để mình giống như mình thắt một cái gút lại để cho nó giữ kỹ đó các bạn. Rồi mình cũng giữ cái tay bên trái thì mình giữ cái bàn bánh tét, tay phải thì mình quấn, và mình cũng làm cái gút giống như vậy luôn. Mình hy vọng các bạn có thể theo dõi kỹ phần này và các bạn có thể làm thành công. Khi mình hướng dẫn những cái công thức đó, mình rất là mong các bạn làm thành công vào lúc ban đầu luôn á. Cho nên là mình hy vọng các bạn làm ra được cái đòn bánh tét ngon cho gia đình và bạn bè. Đó, và cuối cùng thì ở dưới này. Thế là xong cái đòn bánh tét rồi nè. Nhưng mình nhớ rút lại cho chắc lại nha, để khi mình nấu thì đòn bánh tét nó không có bị bung ra. Nhưng mà cái quan trọng dĩ nhiên là lúc mình gói cái lá chuối, mình phải là gói cho chắc tay, mà đừng có phải là quá chặt, để cho nó còn chỗ để mà lúc mà nếp nó nở ra nữa ha. Rồi bây giờ mình cho các bạn xem cái đòn bánh tét nó nặng bao nhiêu nè. Đó. Và bây giờ mình bỏ lá chuối dưới cái nồi nha. Và mình đổ nước sôi vào đây tới cái nút max. Cái nút max của cái nồi Instant Pot mình dùng là 8 quart. Là mình để cái link ở phía dưới luôn trong phần comment description, các bạn nhìn dùm cho mình nếu mà các bạn có nhu cầu mua nồi Instant Pot này để ủng hộ kênh của mình nha. Thì cái link đó là của Amazon, đó mình bỏ vào trong này ha, mình đổ nước sôi vào ha. Các bạn nhìn thấy có đơn giản không nè? Dễ làm mà ăn rất là ngon luôn á các bạn ơi. Trong cái nếp nó có mùi béo, cái vị béo của nước cốt dừa một ít đó, và có vị muối, nhưng mà nó không có mặn nha. Nó rất là vừa ăn, rất là ngon luôn á, rất là thơm. Nhớ để cái lá chuối ở phía trên ha. Và sau đó mình vặn mình đậy nắp lại. Và nhớ cái nút sealing nó phải nằm ở giữa nha. Cái nút đó là cái nút màu đỏ thì nó phải nằm, nó trồi lên á. Và cái nút màu trắng này nhìn nè, là phải sealing, nó chỉ cái chỗ sealing á, tức là không có đửa van ra đó. Đó, bây giờ mình bấm menu và mình bấm lên trên 210 phút. Sau đó mình để cho nó nấu. Mình đi qua nấu cái nồi bánh tét mà loại mà bình thường á, loại cổ truyền thống á các bạn. Đó. Thì các bạn biết không, ở bên đây mình cũng làm giống như vậy, mình bỏ vô cái nồi nước và ở dưới á, mình lót bánh tét và mình bỏ vào trong đây
là bánh tét, những cái đòn bánh tét mà mình gói, bởi vì gia đình mình gói cái loại truyền thống, không có gói nhỏ lắm. Nếu bạn nào mà gói nhỏ, bạn có thể bỏ 5 đòn bánh tét vào trong đó, nhưng mà gia đình mình gói kiểu truyền thống thì nó loại bình thường, nó không có quá nhỏ ha. Đó, và mình bỏ lá chuối lên trên và mình đậy nắp lại. Và mình cho các bạn thấy thì mỗi cái nắp nó sẽ có một cái hơi nhỏ đó. Các bạn mới thấy cái màu trắng trắng đó là cái giấy nắp, khi mình bỏ lên, mình bịt nó lại để cho mình giữ cái hơi nóng đó. Và sau 210 phút thì mình mở ra các bạn. Và sau khi 210 phút rồi nè, thì các bạn nhìn chú ý phần này kỹ với mình nha. 210 phút mình để đó, mình ngâm 30 phút, nghĩa là mình không có đụng tới nó. NPR nghĩa là mình không đụng tới nó nha. Mình để đó cho tới 30 phút sau mình mới mở ra nè, mình mới mở cái valve ra nè. Đó, cho cái hơi nó bốc ra. Thì khi mà cái nút đỏ mà nó lún xuống thì mình mới mở cái nắp này ra nha. Rồi trong khi thời gian mình đợi, mình bỏ vô cái xinh nước, mình mở nước để một lát mình ngâm, mình rửa cái bánh tét của mình á. Đây, bây giờ nó thụt xuống nè. Mình mở cái nồi áp suất ra được nè ha. Nhìn hấp dẫn lắm đấy các bạn ơi. Mà bây giờ cả nhà mình nó thơm mùi bánh tét luôn á. Nghe cái mùi này mà ghiền, mình nhớ quê, nhớ những cái ngày Tết á. Nhà đều ăn bánh tét á các bạn. Và bây giờ sau khi mà mình lấy bánh tét ra, mình ngâm nước lạnh để cho nó mau nguội. Thứ hai là mình rửa nó. Thứ nhất là ngâm cho nó mau nguội ha. Thứ hai là mình rửa nó và mình lau khô cho nó sạch. Các bạn phải nhớ là rửa như vậy á, thì sau khi mình rửa sạch thì mình lấy cái khăn giấy á, hay là cái khăn mình lau cho nó khô nha. Nó khô như vậy á, đợi nguội thật nguội mình mới lấy giấy kiến mình bọc chung quanh nó và mình để cái tờ Phước Lộc Thọ lên, mình dán lên nhìn cho nó đẹp á mà. Sau 10 tiếng luộc bánh tét các bạn, mình vớt ra và mình cũng làm giống như vậy, là mình ngâm nước lạnh và mình rửa cho nó sạch ha, và đợi nó nguội rồi mới ráp bọc giấy kiến. Thì mình vớt nó ra, mình cũng làm y chang như mình rửa. Mà các bạn nên nhớ nha, có thể cái đòn bánh tét của bạn nhỏ hơn hay là dài hơn hay là bự hơn thì có thể gia giảm theo cái lửa của mình và cái nhiệt cái thời gian nữa nha. Cho nên là một lát mình sẽ đo đúng cái chiều dài và chiều ngang của bánh tét. Đây là 7 inch. Cái đòn bánh tét này chiều dài 7 inch và chiều ngang khoảng gần hơn 2 inch một chút xíu, gần 3 inch thôi. Đó. Đây nè. Và cái độ nặng một lát mình sẽ cân cho các bạn xem cái độ nặng của nó nha. Đây các bạn nhìn đây. Nhìn thấy hấp dẫn không nè? Ở ngoài nếp thì nó dẻo, mà đậu xanh nó bùi, mà cái cục thịt mỡ ở trong các bạn ăn nó béo, giống nó tan trong miệng mình vậy đó. Ngon vô cùng luôn á. Các bạn hãy vào bếp cùng với mình và làm món này cho gia đình và bạn bè nha. Và sau đây là nó nguội rồi đó các bạn, mình ráp nó lại bằng cái giấy bọc kiến nè. Các bạn có thể bỏ lên cái chữ Phước Lộc Thọ, mình cắt trong bao lì xì mình bỏ lên đây, nhìn cho nó đẹp hết các bạn. Hôm nay tự nhiên mình đi tìm quá chừng mình lại không có cái bao lì xì nào hết ở trong nhà, cho nên là mình chưa có kịp bỏ lên đây, nhưng mà mình muốn làm gấp để cho các bạn có cái công thức để các bạn làm kịp cho ngày Tết đó.